In previous video, I show you how to grow spinach and how delicious and nutritious microgreens are. In this video, I grow spicy mustard in water and in wet tissue. You will see how different when growing the same seed into different conditions. Trong video trước mình giới thiệu là cách trồng rau mầm và rau muống mầm, và rau muống mầm hoặc là rau mầm thì bổ dưỡng như thế nào. Trong video này mình sẽ giới thiệu sự khác nhau trong cách trồng rau mầm trong nước và rau mầm trong giấy trong môi trường ẩm. You need a container with a shake to grow in the water, and you need a basket and wet tissue to grow in tissue. For a seed, make sure you buy easy organic seed. It's from Phú Nông, Sen Nông, or Awagro. Seed is soaked in the water for 8 hours. You can soak overnight. Now this is 3 layer on a basket and tray. Underneath you need a basin. Rau mầm phải là rau sạch. Bạn có thể mua từ công ty Phú Nông, Sen Nông hoặc Awagro. Ngâm trong nước 8 tiếng hoặc là ngâm qua đêm. Đấy. Nếu mà trồng trong nước thì cần cái hộp có cái khay. Còn nếu mà trồng trong rổ thì cần một cái rổ và 3 lớp giấy. Dưới cái rổ thì có một cái thau đỡ mà giữ ẩm. You spray the seed on the tray or on the wet tissue and then cover a thin wet towel for the first 3 days. Twice a day, you open and you spray the water to make sure it's wet. Bạn rải hạt trên cái khay cả nước hoặc là rải hạt trên cái khăn giấy ướt. Rồi mỗi ngày 2 lần rưới nước lên khăn giấy, phủ lại cái khăn ẩm. Và 3 ngày đầu tiên là phủ cái khăn ẩm đó để mà cho cây nó mọc. Đấy, bạn rưới nước như thế này. How to spray the water on a seed. Wow, this is the second day. You see it begin sprout. Đây là ngày thứ 2 và hạt cải nó đã bắt đầu nảy mầm lên màu trắng. Đấy, cứ như vậy, ngày tưới nước 2 lần, phủ khăn lại trong 3 ngày đầu. Sau đó 3 ngày sau thì không cần phủ khăn và để dưới ánh sáng bình thường, không phải trực tiếp ánh sáng mặt trời. Thì bạn giữ như vậy trong vòng 6 ngày đến 7 ngày thì thu hoạch được. On the third day, the sprout become longer. Ngày thứ 3 thì hạt nảy mầm nó bắt đầu dài ra. Đấy, gần như là muốn có lá rồi. In the evening of the third day, you can see the sprout have 2 leaves. Chiều tối ngày thứ 3 thì mầm nó đã lên và có được 2 lá non. On the 4th day, the sprout become green, and when you spray the water, you upside down the basket and you spray the water from the bottom. This is to avoid the sprout rottage.
Còn ngày thứ tư thì lá nó đã lên màu xanh. Và khi tưới nước cái khăn giấy ướt này thì phải úp cái mặt lại và tưới từ phía sau. Điều này để tránh quá nhiều nước và cây bị úng. Còn ở trong cái khay thì mình tưới nước bình thường. Grow the sprout in the shade water. You spray the water as normal. Now this is day 6. You see how long for the sprout is. Root become longer. Microgreens from water, it grows faster, while the body is white, and when it is sweet. But the sprout in the wet towel, it is shorter, and when eating sprout, the sprout in the wet towel is more spicy and a little bit bitter than the one to grow in water. Both of them are good, but I like the way the sprout grow in the water because it's fresh. You compare the two leaves in the water, in the wet towel. In the water, it's much longer. So this is outcome of 6 days. Thank you for watching this video. Hope you can do successfully.